trong năm 2020, trong năm 2021 thì nền kinh tế thế giới, nền kinh tế toàn cầu bị ảnh hưởng rất lớn bởi đại dịch. Và năm 2022 này mới vào đầu năm thôi thì giá dầu trên thị trường quốc tế giao dịch liên tục tăng ở ngưỡng cao, rất cao và neo ở cái ngưỡng rất là lớn. Và giá dầu liên tục tăng trưởng, liên tục phá qua những các đỉnh cũ. Thế vậy khi giá dầu tăng như thế này thì ảnh hưởng như thế nào tới nền kinh tế? Thưa quý vị, tôi là Phạm Thành Biên, chuyên gia tài chính, nhà đầu tư chuyên nghiệp với 15 năm kinh nghiệm trên thị trường. Và hôm nay tôi cùng chia sẻ với quý vị những cái thông tin hết sức là hiện hữu ngay sau đây. Như trước kia, với giá dầu của quốc tế loanh quanh khoảng ngưỡng 50 đến 60 đô la một thùng thì chi phí cho ngành vận tải, giá dầu chiếm cái chi phí vận tải cỡ khoảng 35%. Nhưng đến bây giờ với cái giá dầu tăng lớn như bây giờ thì cái chi phí vận tải, cái giá dầu đã chiếm đâu đó khoảng 50%. Đây là một áp lực rất lớn tới ngành vận tải nói chung. Và giá dầu đó là đầu vào của tất cả các loại ngành và làm cho tất cả các cái ngành hàng trong nền kinh tế bị ảnh hưởng trực tiếp. Cái nữa là khi giá dầu tăng lên 10%, khi giá dầu tăng thêm 10%, giá xăng dầu nói chung tăng lên 10% thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới GDP và làm tụt cho sự tăng trưởng của nền kinh tế cỡ khoảng 0,5% GDP. Đây là một con số vô cùng lớn. Và chúng ta thấy rằng là với xăng dầu ở Việt Nam từ đầu mùng 1 tháng 1 năm 2022 đến giờ đã tăng đâu đó cỡ khoảng xấp xỉ 15%. Có nghĩa là gì? Nó sẽ kéo GDP tụt xuống cỡ khoảng 0,6-0,7%. Các bạn thấy nó là một con số thiệt hại rất là lớn. Hơn nữa, một chỉ số nữa là chúng ta thấy rằng với giá dầu, giá xăng nó đóng góp chỉ đâu đó cỡ khoảng 3% vào cấu thành sản phẩm của cả toàn bộ nền kinh tế. Có 3,5% rồi, cỡ khoảng 3 đến 3,5% thôi. Nhưng nó ảnh hưởng rất là lớn bởi vì nó là ở đây nó tạo ra cái sự ảnh hưởng cộng hưởng lẫn nhau. Bởi vì đầu vào sản phẩm này tăng, đầu ra sản phẩm kia tăng và nó cấu thành lại cái sản phẩm cuối cùng là giá tăng rất là lớn và làm cho túi tiền của chúng ta, túi tiền của người tiêu dùng, đặc biệt là những người có thu nhập thấp, những người đi làm công lương có thu nhập thấp thì sẽ ảnh hưởng, cảm nhận thấy ngay rất là rõ rệt. Khi chi tiêu đời sống bữa ăn hàng ngày, chi tiêu nhu cầu thiết yếu hàng ngày, thấy là chúng ta cần phải tính toán, chúng ta cần phải chắt chiu hơn. Và đối với nền kinh tế thì nó sẽ còn tác động lớn hơn nữa khi giá dầu thế giới đứng liên tục trên 100 đô la một thùng. Và trong rất là nhiều bài phân tích của tôi thì tôi cho rằng đây là một trong những cái chỉ báo, đây là một trong những cái dấu hiệu mà chuẩn bị có một cái nhịp cú điều chỉnh rất lớn ở trên thị trường tài chính. Và anh chị hãy cùng đón nhận những cái cơ hội đó. Khi mà cái cú điều chỉnh mạnh ở trên thị trường tài chính thì nó sẽ tạo ra cho chúng ta có thể có những cái cơ hội đầu tư. Cơ hội đầu tư có thể mua vào những cái cổ phiếu ở dưới giá so với bình thường. Có thể chúng ta có tìm được những cái sản phẩm, những cái tài sản mà có dưới giá so với ở điều kiện bình thường. Nhưng cái điều đó không quan trọng bằng việc là làm cho nền kinh tế toàn cầu nó bị chững lại. Và 2 năm qua, nền kinh tế toàn cầu đã quá là vất vả với Covid rồi. Và bây giờ lại phải chịu áp lực đè nặng của giá dầu tăng cao như thế này. Thì làm cho cái tốc độ tăng trưởng, cái tốc độ phục hồi của nền kinh tế toàn cầu sẽ ảnh hưởng rất là lớn. Và chúng ta cùng điểm qua trên đồ thị kỹ thuật xem giá dầu nó còn tăng trưởng được đến đâu nữa. Nào, xin mời quý vị nhìn lên màn hình. Như những cái bài phân tích trước đây của tôi thì tôi có mong muốn rằng là cái bài phân tích của tôi đã diễn ra sai. Nhưng thực tiễn là nó đã đi đúng với cái bài phân tích trước đấy của tôi. Và nó đã vượt qua cái ngưỡng 105 đô la một thùng. Và bây giờ đã chạm đến cái vùng kỹ thuật tiếp theo là 112. Thế vậy với cái đà như thế này, thì sớm muộn nó cũng sẽ tiếp cận đến cái vùng là 131 đô la một thùng thôi. Và khi tăng trưởng từ cái vùng 112 này lên 131 đô la một thùng thì thực sự là khủng hoảng lớn. Thưa quý vị nhà đầu tư, tôi không muốn nhắc tới từ khủng hoảng mà tôi chỉ dám dùng đến cái từ là sẽ có điều chỉnh mạnh trên thị trường tài chính. Có thể là thị trường cổ phiếu là tác động ảnh hưởng đầu tiên. Tiếp theo đó là ảnh hưởng sang một loạt các cái lĩnh vực sản xuất ở ngoài đời và ảnh hưởng sang thị trường kim loại quý. Tóm lại là nó là một cái sự ảnh hưởng liên hoàn lẫn nhau. Và ở đó có thể sẽ ảnh hưởng đến trực tiếp đến cuộc sống của chúng ta. Và ở đây cái khủng hoảng này cũng có thể tạo ra cho chúng ta rất là nhiều cơ hội đầu tư. Anh em bấm follow kênh để nhận những cái bài phân tích diễn biến cập nhật nhanh nhất từ thị trường của Phạm Thành Biên. Xin chào và hẹn gặp lại.